Ladies and gentlemen, the BBC has announced itself. Chiều nay, đài BBC đã miễn cưỡng dè dặt đưa tin Điện Biên Phủ mất rồi. Nhưng đối với chúng ta, ngày Điện Biên Phủ kết thúc lại là ngày hội lớn của tất cả những người lao động bị áp bức trên toàn thế giới. Thưa các bạn, gần đây tôi đã được đọc cuốn sách quý gồm nhiều bài ca ngợi một nhân vật vĩ đại, đó là Hồ Chí Minh. Vừa gấp cuốn sách lại thì lập tức những cảm hứng nghệ thuật đã tràn ngập tâm hồn tôi, giúp tôi nhanh chóng sáng tác một ca khúc về Hồ Chí Minh. Ca khúc được hát bởi chính Ewan McCall và vợ nhanh chóng trở nên phổ biến ở những quốc gia yêu chuộng hòa bình và được đề nghị biểu diễn nhiều lần tại đêm khai mạc Liên hoan quốc tế ca hát phản kháng chiến tranh tại La Habana, Cuba năm 1967. Lý do là gì? Bài hát, bài ca Hồ Chí Minh là một câu chuyện kể về cuộc đời của Hồ Chí Minh. Từ những ngày đầu, Hồ Chí Minh ra đi tìm đường cứu nước. Ông ấy thấu hiểu nỗi thống khổ của dân tộc mình, đi khắp nơi và trở về để giải phóng quê hương mình. Đó không chỉ là một bài hát lãng mạn, mà còn là một bài hát đầy tính chính trị. Bài hát đã nói lên mối bận tâm hàng đầu của Hồ Chí Minh là số phận quê hương mình, số phận của những người lao khổ. Ấn tượng của Ewan McCall với Bác Hồ trong giai điệu bài ca Hồ Chí Minh không chỉ chạm đến trái tim rất nhiều người nước ngoài, mà còn có sức ảnh hưởng đối với người Việt Nam khi lần đầu tiên được cất lên tại nhà hát lớn Hà Nội vào đúng dịp sinh nhật lần thứ 77 của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Với phần lời Việt do nhạc sĩ Phú Ân đặt lời và được thể hiện bởi nghệ sĩ ưu tú Quang Hưng. Khán giả nhà lớn đứng cả lệ, những người viết về Bác Hồ một cách tỉ mỉ và một cách chúng gọi là triết lý chân chính như thế. Thì mình trước hết là mình cảm động, mình yêu Bác Hồ thật. Ông yêu một con người và ông coi Bác Hồ là một sự vĩ đại. Ewan có một sự đồng cảm lớn với con người Hồ Chí Minh, một nhân cách đáng mến. Hồ Chí Minh ở trong trái tim, trong suy nghĩ của ông ấy. Và có lẽ ở nhiều đất nước, họ cũng ước có một vị lãnh đạo như vậy ở đất nước mình. Có lẽ vì vậy mà bài hát đã đi vào trái tim và thấm vào tâm trí họ. Bởi thế, bài ca Hồ Chí Minh đã được dịch ra nhiều ngôn ngữ khác nhau và khiến nhân dân thế giới luôn nhớ đến người như một biểu tượng của tự do và hòa bình. Trên đời có những vật không thể thay đổi, có những con chim không khuất phục bao giờ, có những tên người sống mãi với thời gian. Hồ Chí Minh, Ewan McCall đã tựa lời như thế trong bản nhạc do chính ông chuyển tặng Việt Nam.